toàn quốc của Kỳ tiến vào vị trí hành lễ. Lễ chào quốc kỳ Việt Nam Cộng Hòa, quốc ca Việt Nam Cộng Hòa bắt đầu. Ngày công sơ đôi, đứng đi đáp lời sông vui. Đã lập cùng đi, kinh sinh tiết di khăn xô. Vì tương lai quốc dân, cùng sông và khói đêm, làm sao trời sông. Cho thành phần trên đường giao, thủ đường lấy hậu đạo liên bang. Người này Việt Nam cho đến muôn đời. Lễ chào quốc kỳ Việt Nam Cộng Hòa chấm dứt. Phất quốc ca Hoa Kỳ bắt đầu. Tưởng nhớ quân dân các chính Việt Nam Cộng Hòa đã hy sinh trong công cuộc bảo vệ tự do dân chủ. Phút mặc niệm để tưởng nhớ đồng bào ruột thịt đã bỏ mình trong rừng sâu trên biển cả để tìm lý tưởng tự do. Và đặc biệt ngày hôm nay, phút mặc niệm để tưởng nhớ đến tất cả thân quân Việt Nam, những người không quân đã anh dũng hy sinh trong cuộc chiến bảo quốc trấn công. Phút mặc niệm bắt đầu.
Phật. Phật đi lên chấp nhất. Xin kính mời quý vị ăn gọi. Đến năm thứ năm đây. Oh.
Tân Hoàng xin kính mời tất cả quý vị cùng nghe. Tân Hoàng nha, kỷ niệm 57 năm. Thôi người chiến sĩ thank you.
chương trình được tiếp nối với giọng ca của ca sĩ Lê Thị Thu Hà lên sân khấu. Xin mời chị Thu Hà. Chị Thu Hà đứng sau rồi đó. Tới lâu rồi. Không, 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 không.